Xin kính chào quý vị khán giả, tôi là Thu Thủy, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC hôm nay. Bản tin ngày 30 tháng 6 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Covid-19 xuất phát từ Trung Quốc, Covid-19 xuất phát từ Mỹ hay Covid-19 xuất phát từ nơi nào? Câu trả lời vẫn còn đang treo trên những lời tố tụng lẫn nhau, những cuộc điều tra chưa rõ hồi kết. Trung Quốc mới đây lại tiếp tục tố Mỹ dùng bàn tay đen bịt mắt nhà khoa học quốc tế trong việc điều tra Covid-19. Trong lúc đó, sau khi chứng kiến những trận sóng kịch tính tại eo biển Đài Loan, đích thân Thứ trưởng Quốc phòng Nhật Bản kêu gọi Mỹ và đồng minh hãy thức tỉnh và bảo vệ Đài Loan như quốc gia độc lập. Liệu sự vụ này sẽ chọc giận Bắc Kinh? Song song đó, dẫu là đồng minh thân cận nhưng hoạt động quân sự của Mỹ tại Nhật đang gây lo ngại về ác mộng ngoại giao. Trở lại với căng thẳng Ấn-Trung, sau khi Ấn Độ để lộ tin tăng cường binh lực ở biên giới tranh chấp, Trung Quốc khuyên Ấn Độ chú ý hành động để đừng tiếp gió vào chảo lửa biên giới. Với mối quan hệ Nga-Anh, trinh sát tàng hình của Anh giám sát chặt cuộc tập trận của Nga trên Địa Trung Hải. Những thông tin đáng chú ý khác, những người bước trên lằn ranh hẹp để bảo tồn giá trị cốt lõi Hồng Kông. Nga phóng thử thành công tên lửa ICBM mới khiến Mỹ phải e ngại. Ông Biden tuyên bố, Iran không bao giờ có được vũ khí hạt nhân dưới nhiệm kỳ của tôi. Tân Bộ trưởng Y tế Anh ủng hộ sống chung với dịch Covid-19. Người đàn ông Mỹ tuyên bố có thể triệu hồi UFO. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin quốc tế sáng ngày 30 tháng 6. Thưa quý vị, câu chuyện nguồn gốc Covid-19 xuất phát từ nơi nào vẫn đang là đề tài không thiếu bàn luận và tranh cãi. Thậm chí trong các tuần trước, chính đề tài này đã được Mỹ và các đồng minh sử dụng làm vũ khí để công kích Trung Quốc, yêu cầu tổ chức lại một cuộc điều tra rõ ràng. Tuy nhiên, Trung Quốc cũng không hề yếu thế mà đã kêu gọi điều tra ngược lại Mỹ vào đầu tuần này. Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã nặng lời tố cáo Mỹ đang dùng bàn tay đen của mình để bịt mắt hòng đe dọa cộng đồng khoa học quốc tế trước câu chuyện điều tra nguồn gốc virus. Tờ Hoàn Cầu Thời báo của Trung Quốc trích dẫn phát biểu từ Bộ Ngoại giao nước này cho biết một số người Mỹ đang gây áp lực nhằm buộc các nhà khoa học phải cúi đầu trước bá quyền của Mỹ. Hành động này là vi phạm và xâm phạm tinh thần khoa học, phá hoại sự hợp tác toàn cầu trong việc truy tìm nguồn gốc Covid-19, cũng như đặt ra một thách thức bán bộ công lý của nhân loại. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân nói rằng việc Mỹ chính trị hóa việc truy xuất nguồn gốc Covid-19 là không hợp đạo đức và không phổ biến và sẽ kết thúc thất bại. Ông Uông kêu gọi Mỹ ngay lập tức ngừng thao túng chính trị, rút bàn tay đen khỏi cộng đồng khoa học và mời các chuyên gia của Tổ chức Y tế Thế giới WHO thực hiện điều tra nguồn gốc Covid-19 ở Mỹ một cách minh bạch và cung cấp một giải thích có trách nhiệm về tình hình thực tế tại phòng thí nghiệm sinh học Fort Detrick ở bang Maryland và hơn 200 phòng thí nghiệm sinh học mà Hoa Kỳ đã thành lập trên khắp thế giới. Theo nguồn tin, những phát biểu của Bộ Ngoại giao Trung Quốc được đưa ra trong bối cảnh thực tế là một số nhà khoa học quốc tế nghiên cứu về nguồn gốc Covid-19, bao gồm cả các thành viên Hoa Kỳ của tạp chí y khoa The Lancet, đã bị đe dọa tấn công mạng từ một vài chính trị gia Hoa Kỳ nhằm ép buộc các nhà khoa học công nhận lý thuyết virus SARS-CoV-2 rò rỉ từ phòng thí nghiệm. Một số thậm chí đã phải từ chức để bảo vệ các giá trị khoa học của họ. Tuy nhiên, những thông tin này hiện chưa kèm theo bằng chứng cụ thể. Trong lúc đó, một đồng minh của Mỹ nằm trong nhóm bộ tứ, thường xuyên quyết liệt trong lập trường đối đầu với Bắc Kinh, đó là Nhật Bản, đã có một động thái mới nhắm vào đại lục đầu tuần này. Tờ South China Morning Post dẫn lời phát biểu của Thứ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Yasuhide Nakayama, cảnh báo về mối đe dọa ngày càng tăng do sự hợp tác của Trung Quốc và Nga. Đồng thời, ông Nakayama cũng nói thêm rằng Mỹ và các nước cần phải thức tỉnh trước sức ép ngày càng tăng của Bắc Kinh đối với Đài Loan, đồng thời kêu gọi hãy bảo vệ hòn đảo như một quốc gia dân chủ. Điều gây chú ý chính là cách so sánh hòn đảo Đài Loan như một quốc gia của vị Thứ trưởng người Nhật này. Bên cạnh đó, khi phát biểu trước Viện Nghiên cứu Hudson, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Nhật Bản Yasuhide Nakayama còn đặt câu hỏi liệu quyết định của nhiều quốc gia, bao gồm Nhật Bản và Hoa Kỳ, tuân theo chính sách một Trung Quốc, đã công nhận Bắc Kinh chứ không phải Đài Bắc từ những năm 1970, sẽ phải trả một cái giá nào hay không. Trước đây, ông Nakayama đã từng gọi Đài Loan là một lằn ranh đỏ ở châu Á mà Trung Quốc không nên vượt qua và Mỹ nên đặt sự cẩn trọng sâu sắc vào khu vực này. Bởi lẽ, Thứ trưởng Quốc phòng Nhật Bản lưu ý rằng Tokyo và Đài Bắc rất gần nhau về mặt địa lý. Do đó, nếu điều gì đó xảy ra ở Đài Loan, nó sẽ ảnh hưởng đến quận Okinawa của Nhật Bản, nơi đóng quân của 55.000 binh lính Mỹ cùng gia đình của họ.
Không chỉ dừng lại ở đó, ông Nakayama còn nhấn mạnh các mối đe dọa ngày càng tăng do Trung Quốc gây ra trong không gian, trong công nghệ tên lửa, trong lĩnh vực mạng và trong các kế hoạch phát triển hạt nhân. Điều đáng nói là giờ đây, Trung Quốc và Nga ngày càng kết tình bằng hữu thâm sâu. Điển hình là đầu tuần qua, nguyên thủ hai quốc gia này đã có cuộc gặp trực tuyến và quyết định gia hạn hiệp ước các nước láng giềng hữu nghị. Trước đó, hai nước thậm chí đã có các cuộc tập trận chung cùng nhau. Do vậy, Thứ trưởng Quốc phòng Nhật Bản kêu gọi Mỹ và cộng đồng quốc tế đã đến lúc phải thức tỉnh. Ông Nakayama cũng gợi ý về một cách thức tỉnh, đó là Hoa Kỳ phải trở nên mạnh hơn và mạnh hơn. Về phần nước mình, ông Nakayama đã kêu gọi chính phủ Nhật Bản cần cân chỉnh lại ngân sách và chi tiêu nhiều hơn cho vũ khí. Ngoài ra, Thứ trưởng Quốc phòng Nhật cũng kêu gọi Washington và Tokyo nên tăng cường hợp tác chặt chẽ hơn ở các lĩnh vực công nghệ. Liệu không rõ sau bài phát biểu nặng đô này từ Nhật Bản, Trung Quốc sẽ có đòn đáp lời ra sao? FBNC sẽ tiếp tục cập nhật. Dẫu là một đồng minh thân thiết trên bàn cờ với Trung Quốc, nhưng trong một thông tin đáng chú ý khác, vấn đề hoạt động của máy bay quân sự Mỹ đang thúc đẩy một loạt phàn nàn từ Tokyo, với một nhà quan sát Nhật Bản cảnh báo về một cơn ác mộng ngoại giao đối với Washington nếu bất kỳ một vụ tai nạn nào xảy ra tại đất nước mặt trời mọc liên quan đến trực thăng Hoa Kỳ. Từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 12 năm ngoái, không dưới 178 đơn khiếu nại gửi tới Bộ Quốc phòng Nhật Bản. Trung bình gần 4 đơn khiếu nại một tháng đã được lập danh mục bởi tờ Mainichi của Nhật Bản. Trong quá trình theo dõi hoạt động của máy bay quân sự Mỹ ở Tokyo, khoảng 80% đơn kiện đến từ các cư dân của phường Setagaya của Tokyo, những người thường xuyên phải thấy cảnh máy bay bay ngang để đến các căn cứ quân sự của Mỹ đặt tại đây. Ví dụ như căn cứ không quân Yokota của quân đội Hoa Kỳ hoặc cơ sở hàng không hải quân Atsugi và trung tâm báo chí Akasaka. Máy bay quân sự của Mỹ từ lâu đã được miễn trừ khỏi luật của Nhật Bản, quy định độ cao an toàn tối thiểu cho máy bay dân sự. Cũng chính từ đây đã dấy lên sự bất bình của công chúng Nhật Bản. Thủ tướng Yoshihide Suga đã đưa vấn đề này ra một cuộc tranh luận tại Quốc hội vào tháng 3 rằng việc các lực lượng Mỹ bay theo các quy tắc là điều đương nhiên. Do vậy, phía Tokyo phải yêu cầu Washington cung cấp báo cáo chi tiết lẫn lời giải thích sau hàng loạt các khiếu nại về việc máy bay quân sự Mỹ đang bay quá thấp. Tuy vậy, Bộ Quốc phòng Nhật Bản hiện từ chối bình luận về câu chuyện này. Theo luật pháp Nhật Bản, máy bay dân dụng trong khu dân cư phải duy trì độ cao an toàn ít nhất là 300 m so với tòa nhà cao nhất gần đó. Riêng máy bay quân sự Hoa Kỳ được miễn trừ khỏi yêu cầu về độ cao tối thiểu này theo luật dựa trên Hiệp định Tình trạng lực lượng Hoa Kỳ-Nhật Bản, được ký kết vào năm 1960. Thế nhưng vào năm 1999, thỏa thuận đã thêm vào điều khoản là không áp dụng cho loại máy bay trực thăng. Những lo ngại đã liên tục được đưa ra về hậu quả của một vụ trục trặc máy bay hoặc buộc phải hạ cánh khẩn cấp ở một đô thị lớn như Tokyo, nơi đất chật người đông. Và thực tế là đã xảy ra nhiều sự cố liên quan đến trực thăng quân sự của Mỹ ở tỉnh Okinawa, nơi có khoảng 30.000 lính Mỹ tại một số căn cứ. Một ví dụ điển hình nhất được trích dẫn đó là vào tháng 12 năm 2017, khung cửa sổ bằng kim loại rơi từ trực thăng vận tải CH-53 vào khuôn viên của một trường trung học, khi trực thăng này đang bay gần đến trạm không quân Futenma của Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ. Sự cố đã khiến cho một đứa trẻ Nhật bị thương do mảnh vỡ của cửa sổ. Chuyển sang mối quan hệ luôn trong trạng thái căng như dây đàn giữa Trung Quốc và Ấn Độ bởi tiền lệ về một cuộc đụng độ đẫm máu của binh sĩ hai nước ở vùng biên giới Ladakh đã xảy ra hồi tháng 6 năm ngoái. Nhiều ngày trước, FBNC đã đưa tin về việc Bắc Kinh tích cực triển khai hơn 100 cuộc tập trận gần khu vực biên giới này, đồng thời hiện đại hóa cơ sở hạ tầng tại đây. Ngay lập tức trong một bản tin phát sóng chiều qua, FBNC đã cập nhật về động thái đáp trả từ Ấn Độ khi âm thầm triển khai thêm ít nhất 50.000 binh sĩ cùng các tiêm kích, nâng tổng số lượng binh sĩ Ấn hiện diện tại vùng nhạy cảm này lên 200.000 quân, tăng 40% so với năm ngoái. Trước con số mới nhất được công bố, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã vừa lên tiếng kêu gọi Ấn Độ hãy chú ý hành động của mình để đừng kích động bất kỳ mồi lửa nào nhen nhóm giữa hai nước tái bùng phát. Điều đáng nói là báo cáo con số khủng của Ấn Độ được đưa ra chỉ 3 ngày sau cuộc họp giữa hai nước về kiểm soát biên giới. Thậm chí trong cuộc họp, các quan chức Bộ Ngoại giao Trung Quốc và Ấn Độ đã nhất trí củng cố các kết quả giải tỏa binh lực và giải quyết hợp lý các vấn đề còn lại ở phần phía Tây của biên giới. Họ cũng đồng ý duy trì liên lạc cấp cao và chuẩn bị cho vòng 12 của cuộc nói chuyện giữa các quan chức quân sự. Đầu tuần này, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân cho biết tình hình biên giới nhìn chung ổn định và hai bên đang giải quyết vấn đề thông qua các cuộc đàm phán. Thế nhưng ngay sau đó, ông Uông đã đưa ra những lời chỉ trích ngầm về việc triển khai quân đội mới của Ấn Độ. Lời nói và việc làm của hai nước nên nhằm làm dịu tình hình và thúc đẩy sự tin cậy lẫn nhau, chứ không phải ngược lại.
Tờ sao China Morning Post đưa ra quan điểm rằng Ấn Độ vẫn hoài nghi về nỗ lực giảm leo thang của Trung Quốc. Bởi lẽ Bộ trưởng Ngoại giao Ấn Độ Subramaniam Jaishankar tuần trước nói rằng hoạt động triển khai quân sự của Trung Quốc vẫn tiếp tục, đặc biệt là ở Ladakh. Ở một quan điểm khác, các chuyên gia Trung Quốc đã tự tin cho biết Ấn Độ nên ngừng thao túng chính trị, thay vào đó nỗ lực thực hiện việc rút quân hoàn toàn sớm, vì ý chí trân trọng hòa bình và sức mạnh quân sự của Trung Quốc đều mạnh hơn Ấn Độ. Trang tin Bloomberg cũng mô tả động thái của Ấn Độ là một sự thay đổi lịch sử từ thế phòng thủ sang thế tấn công để chống lại Trung Quốc. Sau hơn một năm, Trung Quốc áp đặt luật an ninh quốc gia với quyền lực bao phủ nhưng khá mơ hồ về việc thực thi ở đặc khu hành chính Hồng Kông. Một ông chủ kinh doanh nhỏ, một phóng viên độc lập và một đạo diễn cho biết họ đã nhón gót bước trên lằn ranh hẹp giữa sự tự do và ngục tù để vừa có thể bảo tồn những giá trị cốt lõi của xứ Cảng Thơm, vừa tránh bị vướng vòng lao lý và có thể bị bắt giữ, khởi tố theo luật an ninh với mức án cao nhất lên tới tù chung thân. 3 câu chuyện, 3 lát cắt cuộc sống ở Hồng Kông trong thời đại đầy biến động của vùng đất này đã được phóng viên Reuters ghi lại. Sau đây mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi. Đầu tháng 5, ông Herbert Châu, 57 tuổi, người sở hữu chuỗi cửa hàng quần áo trẻ em Chicky Duck, đã mở một tiệm mới ở Vịnh Thuyên Loan, chuyên bán quần áo và đồ lưu niệm với đề can ám chỉ cuộc biểu tình đòi dân chủ ở Hồng Kông năm 2019. 3 ngày sau khi khai trương, hàng chục cảnh sát từ Cục An ninh Quốc gia đã giăng dây phong tỏa và săm soi từng món đồ trong tiệm với lệnh khám xét từ tòa án. Vụ việc không dẫn đến bất kỳ trường hợp bắt giữ nào, tuy nhiên 2 nhân viên của ông Châu vì quá sợ hãi mà nghỉ việc. Lăn lộn trên thương trường hơn 20 năm, ông Châu nói rằng quyền tự do kinh doanh ở Trung tâm Tài chính Quốc tế Hồng Kông đang dần bị lụi tàn kể từ khi luật an ninh quốc gia có hiệu lực vào ngày 30 tháng 6 năm ngoái. Tương tự ông Châu làm kinh doanh, nữ phóng viên độc lập Jay Chung, 24 tuổi, cũng chia sẻ công việc của cô đang ngày càng trở nên khó khăn hơn. Chung từng tham gia viết cuốn sách có tựa đề Đường đến Hồng Kông liên quan đến phong trào biểu tình năm 2019. Nữ phóng viên cho biết luật an ninh đã khiến những người được phỏng vấn và cả những người chấp bút cho quyển sách phải tiến hành tự kiểm duyệt. Tất cả mọi người đều đối mặt với vấn đề đạo đức. Họ sẽ lựa chọn tiết lộ toàn bộ sự thật nhạy cảm mà mình biết được, hay nên bảo vệ cho sự an toàn và lợi ích của bản thân. Nhân vật thứ ba là nhà làm phim Kiwi Chu, cũng đối diện với tình trạng bị kiểm soát chặt chẽ với những tác phẩm của mình. Liên quan đến cuộc biểu tình năm 2019, anh nói các hãng truyền thông đều từ chối hợp tác vì sợ phiền phức. Trưởng đặc khu Carrie Lam hồi tháng 6 cho biết nhà chức trách sẽ cố gắng cân bằng giữa tôn trọng tự do sáng tạo với đảm bảo an ninh quốc gia và sẵn sàng thảo luận với những người làm nghệ thuật. Tuy nhiên, anh Chu, ông bố 2 con, đang bị gây áp lực nặng nề và cưỡng ép khi muốn phát hành phim tài liệu của mình. Ông Chu nói, nếu như tôi bị bắt, tôi sẽ bị trừng phạt vì lên tiếng cho công lý. Nhưng tôi cảm thấy an lòng với điều đó. Tôi đã vượt qua nỗi sợ hãi của bản thân để đấu tranh cho Hồng Kông. Ở một diễn biến khác, Anh, Nga kể từ lần rượt đuổi kịch tính trên Biển Đen đã lâm vào thế không thể rời mắt nhau trong những động thái được đánh giá là nhạy cảm. Cụ thể, trong thời gian này, phía Nga đang tiến hành tập trận hiệp đồng tác chiến giữa Hải quân và Không quân trên Địa Trung Hải. Không ngoài dự đoán, theo một video được Bộ Quốc phòng Nga đăng tải hồi đầu tuần này, cho thấy một máy bay chiến đấu tàng hình F-35 của Hải quân Anh đang thực hiện chuyến bay ngang qua vùng trời trong lúc lực lượng Nga đang luyện tập. Theo phân tích từ cảnh quay được của Bộ Quốc phòng Nga, máy bay chiến đấu tàng hình F-35 phóng từ tàu sân bay HMS Queen Elizabeth đã theo dõi hoạt động của các tàu và máy bay Nga trên biển Địa Trung Hải. Nhìn chung, Anh vận hành khoảng 138 máy bay loại này, bao gồm cả các máy bay chiến đấu hoạt động trên tàu sân bay Queen Elizabeth, hiện đang ở trên vùng biển Địa Trung Hải. F-35 Lightning II là dòng máy bay chiến đấu tàng hình đa năng một chỗ ngồi, một động cơ, hoạt động trong mọi thời tiết thế hệ thứ 5, có khả năng cất cánh ngắn và hạ cánh thẳng đứng. Các vũ khí trang bị cơ bản của F-35 bao gồm súng hơi 25mm 4 nòng, tên lửa và bom phòng không trên 4 điểm cứng bên trong và 6 điểm cứng bên ngoài. Máy bay chiến đấu này có khả năng mang cả vũ khí hạt nhân. Được biết, Hải quân Nga bắt đầu cuộc tập trận ở phía đông Địa Trung Hải vào ngày 25 tháng 6. Cuộc tập trận có sự tham gia của 5 tàu chiến, bao gồm tàu tuần dương tên lửa Moscow, các tàu khu trục đô đốc Essen và đô đốc Makarov, cùng các tàu ngầm Stary Oskol và Rostov-on-Don. Ngoài ra, các máy bay tác chiến chống ngầm Tu-142MK và Il-38, máy bay ném bom tầm xa Tu-22M3 và máy bay chiến đấu MiG-31K cũng tham gia vào các cuộc diễn tập nhằm đảm bảo an ninh cho căn cứ không quân Hemimim của Nga và cơ sở hải quân Titus của Hải quân Nga tại Syria. Một thông tin tiếp theo về vũ khí quốc phòng của Nga. Mới đây, nước này đã thử nghiệm thành công tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM loại mới nhất, được phát triển bởi Viện Công nghệ nhiệt thuộc Tập đoàn Không gian Roscosmos của chính phủ. Theo hãng tin TASS, phiên bản tên lửa ICBM này có tên là Cat
mang tính di động và dựa trên silo, có độ phức tạp rất cao, được phát triển nhằm nâng cấp kho vũ khí chiến lược của Nga, tạo lợi thế phòng thủ khiến Mỹ phải e ngại. Một nguồn tin từ Bộ Quốc phòng Nga cho biết với TASS rằng vào giữa tháng 6, tên lửa đạn đạo độc đáo phiên bản mới nhất đã được phóng thành công từ sân bay vũ trụ Plesetsk. Sau quá trình thử nghiệm đạt được thành công tốt đẹp, Viện Công nghệ nhiệt Moscow sẽ tiếp tục các bước nghiên cứu và phát triển từ cuối năm 2023, đầu năm 2024. Trước đây, viện này đã chế tạo thành công các tên lửa đạn đạo Topol, Topol-M, Yas và Bulava, đóng góp vào sự hùng mạnh của ngành công nghiệp quốc phòng Nga. Hôm 13 tháng 5 vừa qua, viện cũng đã kỷ niệm 75 năm thành lập. Tên lửa đạn đạo liên lục địa ICBM là tên lửa có tầm bắn tối thiểu 5.500m, được thiết kế chủ yếu để mang đầu đạn hạt nhân. Nga, Mỹ, Trung Quốc, Pháp, Ấn Độ, Anh và Triều Tiên là các quốc gia có ICBM đang hoạt động. Trong đó, Nga đang đẩy mạnh phát triển ICBM thế hệ mới để có thể vượt qua các hệ thống phòng thủ của Mỹ, tạo lợi thế quân sự vững chắc so với Lầu Năm Góc. Tên lửa ICBM Cat của Nga dự kiến có tầm bắn tối đa khoảng 10.500 km, trong khi đó khoảng cách giữa Nga và Mỹ theo đường chim bay vào khoảng gần 9.000 km. Như vậy, tên lửa thế hệ mới của Nga hoàn toàn có thể đe dọa lãnh thổ Hoa Kỳ. Mặc dù tiềm tàng trong mối quan hệ Nga-Mỹ là sự cạnh tranh ngầm và quan điểm ngoại giao lạnh nhạt, thế nhưng mới đây, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết Nga và Mỹ vẫn có cơ hội hợp tác trong các lĩnh vực như không phổ biến vũ khí hạt nhân và biến đổi khí hậu. Nhà Trắng dẫn lời Tổng thống Biden thông báo rằng tôi đã nói rõ với Tổng thống Putin ở Nga, quan hệ giữa Mỹ-Nga cần ổn định và phải là mối quan hệ có thể dự đoán được. Chúng tôi có thể hợp tác ở những nơi chúng tôi cảm thấy có lợi ích của riêng mình, ví dụ như không phổ biến vũ khí hạt nhân và biến đổi khí hậu. Phát biểu về sự khác biệt giữa Nga và Mỹ, ông Biden nhấn mạnh rằng ông sẽ đáp trả trong trường hợp có thể xảy ra các cuộc tấn công mạng hoặc can thiệp vào nền kinh tế Mỹ. Nhà lãnh đạo Mỹ cũng cho biết trong chuyến công du châu Âu, ông đã tuyên bố rằng Trung Quốc nên tôn trọng những quy tắc tương tự đối với nền kinh tế toàn cầu của thế kỷ 21. Iran sẽ không thể sở hữu vũ khí hạt nhân dưới nhiệm kỳ của tôi. Đó là lời cam kết đanh thép khác của Tổng thống Mỹ Joe Biden trong cuộc tiếp đón Tổng thống Israel Reuven Rivlin vào hôm thứ Hai ngày 28 tháng 6 ở Nhà Trắng. Cụ thể hơn, ông Biden cho biết cam kết của tôi đối với Israel là sắt đá. Điều tôi có thể nói với các bạn là Iran sẽ không bao giờ phát triển vũ khí hạt nhân dưới sự giám sát của tôi. Cuộc gặp gỡ giữa Tổng thống Biden với Tổng thống Rivlin ở phòng bầu dục diễn ra chỉ vài tuần sau khi ông Naftali Bennett thay thế nhà cầm quyền lâu năm Benjamin Netanyahu ở cương vị Thủ tướng Israel. Ông Bennett dự kiến cũng sẽ có buổi làm việc chung với nhà lãnh đạo Mỹ trong vài tuần tới. Mỹ và Israel đều đang ra sức thắt chặt mối quan hệ đồng minh giữa lúc xuất hiện nhiều lo ngại ở nhà nước Do Thái về việc Washington cố gắng đàm phán với Tehran về thỏa thuận hạt nhân 2015. Israel e rằng việc nối lại thỏa thuận có thể cho phép Iran sở hữu vũ khí nguyên tử và từ đó đe dọa sự ổn định ở khu vực. Cũng trong cuộc gặp ở phòng bầu dục hôm thứ Hai vừa qua, Tổng thống Biden đã nhắc lại cam kết Mỹ luôn hậu thuẫn cho Israel có đủ năng lực phòng vệ trước các mối đe dọa bủa vây ở khu vực. Trở lại với nội bộ Iran, khi thẩm phán bảo thủ Ebrahim Raisi trở thành tân tổng thống Iran, ông tuyên bố sẽ chặt đứt những cánh tay tham nhũng, ưu tiên vực dậy kinh tế và mở ra kỷ nguyên mới cho đất nước. Thế nhưng nhiều người Iran vẫn không có nhiều niềm hy vọng vào tương lai, theo kết quả cuộc thăm dò mới đây của hãng tin Anadolu. Ông Raisi đã chiến thắng áp đảo đối thủ với 17,9 triệu phiếu bầu trong tổng số 28,9 triệu phiếu. Thế nhưng cuộc tuyển cử vừa qua cũng chứng kiến số người dân đi bầu thấp nhất trong lịch sử Iran, chỉ đạt tỷ lệ chưa tới 49%. Mới đây, nhiều người Iran cũng giải thích lý do vì sao họ đặt kỳ vọng thấp đối với tương lai đất nước. Anh Ramin Sems, một thợ điện ở thủ đô Tehran bày tỏ, cuộc bầu cử diễn ra với 7 ứng cử viên được chọn sẵn. Chúng tôi cho rằng đó là việc bổ nhiệm chứ không hẳn là bầu cử. Tôi không hy vọng nhiều về tương lai. Theo quan điểm của tôi, nhiều người Iran cũng có suy nghĩ như vậy. Do hàng loạt lệnh trừng phạt của Mỹ và tỷ giá hối đoái tăng cao, Iran từ lâu chìm trong khủng hoảng kinh tế. Vì vậy, người dân chứng kiến hàng hóa tăng giá nhanh chóng mặt và còn có tình trạng thiếu hụt. Bemen Iranfer, một nghiên cứu sinh cho biết, tôi không nghĩ có ứng viên nào, bao gồm Tổng thống tân cử, có một chương trình chính sách rõ ràng. Ai cũng nói đồng đô la Mỹ và giá nhà quá cao, họ sẽ có biện pháp để khiến chúng hạ giá. Tuy nhiên thực tế không dễ dàng như vậy. Theo Reuters, ông Raisi đã không công bố chương trình chính sách kinh tế chi tiết khi tranh cử. Tuy nhiên, ông đã hứa hẹn không lãng phí một khoảnh khắc nào để dỡ bỏ lệnh trừng phạt của Mỹ. Theo đó, ông Raisi đã cho thấy tín hiệu muốn thúc đẩy hồi sinh thỏa thuận hạt nhân 2015 nhằm đổi lấy cơ hội được Mỹ và phương Tây nới lỏng các biện pháp trừng phạt nghiêm ngặt về kinh tế.
Ngay sau đây, hãy cùng Thu Thủy chuyển sang những thông tin đáng chú ý về diễn biến dịch bệnh Covid-19. Bộ trưởng Y tế mới của Anh, Sajid Javid, nói với Quốc hội ở London vào thứ Hai 28 tháng 6 theo giờ địa phương rằng các hạn chế đối với các quyền tự do của chúng tôi phải chấm dứt. Sau đó, ông Javid đã đặt ngày 19 tháng 7 là ngày chính phủ Anh dỡ bỏ hầu hết các quy định hạn chế Covid-19 còn lại của mình. Ông Javid nói thêm rằng ông đã dành ngày đầu tiên trong vai trò mới của mình để nghiên cứu dữ liệu về các trường hợp nhiễm coronavirus, tử vong và nhập viện. Ngày 19 tháng 7 vẫn là ngày mục tiêu của chúng tôi. Thủ tướng đã gọi đó là ngày cập bến chuyến tàu chống dịch cuối cùng của chúng tôi. Đối với tôi, ngày 19 tháng 7 không chỉ là ngày kết thúc mà là khởi đầu của một hành trình mới thú vị cho đất nước của chúng tôi. Trước đó, Thủ tướng Anh Boris Johnson đã hy vọng sẽ mở khóa nền kinh tế của Anh vào tuần trước. Nhưng với các trường hợp coronavirus gia tăng, phần lớn là do biến thể Delta dễ lây lan hơn, chính phủ đã phải hoãn ngày này đến ngày 19 tháng 7. Sự gia hạn này cũng đã khiến nhiều doanh nghiệp chỉ trích vì họ đã lỗ rất nặng và cần khởi động lại để bù đắp. Quan điểm của tân Bộ trưởng Y tế Anh cho rằng sẽ không có một ngày nào rủi ro ca nhiễm Covid-19 được loại bỏ hoàn toàn, do đó người dân Anh phải học cách sống chung với nó. Các vật thể bay không xác định UFO đang trở thành chủ đề nóng sốt ở Mỹ, được cộng đồng tình báo nước này điều tra chuyên sâu vì lo ngại đến an ninh quốc gia. Trong khi đó, cũng đang xuất hiện nhiều câu chuyện bên lề thú vị về các vụ phát hiện UFO. Chẳng hạn như ông Robert Bingham là một nhân vật khá nổi tiếng với cộng đồng dân cư quanh công viên Sycamore Grove, bang Florida. Ông thường hay nhìn lên bầu trời, nói rằng mình không chỉ quan sát UFO mà còn có thể triệu hồi chúng thông qua thần giao cách cảm. Tên tôi là Robert Bingham và tôi là một triệu hồi sư. Tôi mang đến các UFO và tương tác với chúng, cũng như với các hồn ma, nhưng chủ yếu là UFO, trích lời người đàn ông Mỹ nói với Reuters. Ông Robert cho biết mình nhìn thấy UFO đầu tiên cách đây 20 năm và đến nay luôn có thể triệu hồi chúng thông qua thần giao cách cảm. Tuy nhiên không ai có thể kiểm chứng việc này. Ông Robert khẳng định, tôi nhìn thấy UFO và tôi kể với mọi người chuyện đó. Tôi không ngại mọi người nói mình bị điên, bởi vì chính phủ Mỹ tin tôi. Họ tin rằng có UFO tồn tại, đó là lý do họ đang khám phá việc này. Quả thật, báo cáo của chính phủ Mỹ hôm 25 tháng 6 mới đây thừa nhận 144 vụ phát hiện UFO bí ẩn từ năm 2004, nhưng chỉ có thể giải thích nguồn gốc của một sự việc, đó là một quả bóng bay khổng lồ bị xì hơi. Còn lại 143 vụ UFO khác thì không có lời giải thích nào. Không loại trừ khả năng các vật thể này liên quan đến khí tài quân sự bí mật của Lầu Năm Góc, có thể là thiết bị do thám từ đối thủ của Mỹ như Nga và Trung Quốc, và cũng có thể là tàu vũ trụ tối tân của người ngoài hành tinh. Ít nhất đó là quan điểm của Đại tá John Alexander, người từng được giao nhiệm vụ khám phá UFO khi phục vụ quân đội Mỹ thập niên 1980, mới đây nói với đài Fox News. Ông bày tỏ, dù UFO là gì đi nữa, chúng phức tạp hơn nhiều so với những gì chúng ta có thể tưởng tượng. Chúng ta còn chưa đặt câu hỏi đúng hướng, thì làm sao mà hy vọng tìm được câu trả lời rõ ràng về UFO? Kết thúc bản tin hôm nay, hãy cùng Thu Thủy theo dõi một cách bảo vệ chim ưng quý hiếm vô cùng độc đáo ở Siberia. Các nhà bảo tồn giữ con chim ưng Shaker quý hiếm tại trại giống Taigun ở Siberia và xăm các chữ cái SOS lên phần trên của mỏ chim. Đây là một phần của kế hoạch mới nhằm cố gắng cứu loài chim này khỏi những kẻ săn trộm. Những nhà bảo tồn nói thủ tục này không gây đau cho những chú chim và đảm bảo những con chim ưng trở nên mất giá đối với những kẻ săn trộm muốn bán chúng cho những khách hàng giàu có ở Trung Đông. Theo Reuters, giá của những con chim có thể lên tới hàng chục nghìn đô la, nhưng người mua thích chim hoang dã hơn và những hình xăm cho thấy chúng đến từ một trại giống. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 30 tháng 6 trên kênh FBNC. Những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Thu Thủy xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.